Chào năm mới đầu năm. Sinh ở Vĩnh Nhiên ngày đấy toàn thành danh tất.
Ông Trử Văn Long là có bài Con Ngựa Buộc Bên Bờ Rào rất hay này. Ông này là thơ hay nhỉ? Ừ, Trử Văn Long hay lắm. Nhưng rất tập ra nhỉ? Rõ. Phan Thúy Mai. Trang Thứ Nhi. Trang này sẽ đẹp. Đây những cái chữ này, chữ tiêu đề này thường thường nó mọi năm nó có màu, nó có màu, nhìn có không khí Tết. Hôm nay cái trang này có lẽ là trang năm của được cải tiến. Thank you.